Chào tất cả các bạn, chào các bạn đến với channel của Khang BVN đây. Và ok, mình lại tiếp tục ra video đây. Mới vô thấy cái hình rất thế nhờ. Và ok, bạn nào xem video này á, coi hết luôn nha. Nếu bạn nào thấy hay, hãy để lại cho mình một like, một đăng ký, một chia sẻ để nhiều người biết mình hơn nha các bạn. Bây giờ thì bắt vào video. Và hôm nay mình sẽ thử dùng một khẩu khẩu SK các bạn, để giành top 1 nha các bạn. Đó. Ngon chưa? Vào thôi. Quấy à, mấy xu quỳnh à, là hai người đang cạnh tranh hay gì mà nhìn quýnh nhau ghê quá đi mà. Quấy à, tôi quay trở lại rồi đây. Hồi nãy hơi lỗi kỹ thuật một chút đấy mà. Gì đây, những số huyền bí. Cái đó mình sẽ test cho anh em sau, xem sao nha. Bây giờ thì vô phần miệng chính thôi nào. Đậu xanh. Để từ từ chỉnh cái này qua. Đậu xanh. Nhận. À pha. Nhận. Vũ. Nhận. Quấy vậy, cái gì đây? Nhận coi. Nhận luôn. Có gì trong đây không? Quay à, bấm lộn. Trong tư đồ có gì không nha? Điều khá là buồn. Ok, con về bắt đầu thôi. Có ai không? Hơi cay chút các bạn, thôi kệ. Bắt đầu video rồi đấy mà. Rồi, vào. Các bạn thấy cái nhạc nó có to đó quá không? Nếu to quá để mình chỉnh lại nha. Rồi, bớt chưa các bạn? À quên, đang vô nghĩ sao không nghe. Mệt quá đi đấy mà. Chắc nãy giờ các bạn nghe cái bùm đúng không? Thật ra cái đó là pháo đấy các bạn. Không biết dạo này lộn hành quá đi mà công an đéo cho chơi. Pháo vậy mà nó dám chơi. Mới đúng là mấy thanh niên đẹp dài có khác. Chơi lầy. Quá trời lầy. Ok, chờ mãi nó khá là mạnh. Lặn xuống nước nè. Quay đều. Ôi lộn, lăn đều. Lăn. Trời rớt mẹ luôn rồi chứ lăn. À mà quên nữa. Anh em nào á, bạn nào coi video này á, bạn hãy comment một cái cho mình đi. Comment làm thử thách cho mình đi chứ. Cảm giác sao ta? Không có thử thách gì để làm á. Bởi vậy mình có ít video á, chứ không mình bận gì đâu. Với lại một tuần mình mới ra một video, vì hôm nay là ngày đặc biệt cho nên mình mới ra nha. Ngày đặc biệt đó chính là bỏ qua bên đi. Và nick của mình khá là cùi. Mình không đầu tư nhiều á anh em. Ôi lộn các bạn. Cho nên bạn nào coi thông cảm nha. Mình đầu tư không có nhiều đâu. Tiền không có của để ăn. Đầu tư cái gì mà đầu tư. Cho nên bởi vậy mình không có đầu tư nha. Tạm thời bây giờ mình đang kiếm một. Trời mới vô hàng chục. Không phải. Lấy lại khẩu này trước nha anh các bạn. Gì không? Đậu xanh. Quái vậy? Tại sao? Trong nhà. SKS. Nà ní.
Hơi buồn chút á. Hơi buồn á nha. Sao không cho tôi một cái gì khác đi chứ hả? N94 hả? Có đứa. Có đứa đúng không? Trời. Từ từ mấy anh hai ạ, làm cái gì mà xôn xao quá vậy? Làm như muốn nhai từ nước sống tôi vậy đấy. Nhưng mà tôi không thích cái điều đó đâu. Chưa có một cái ba lô, nghèo quá. Mấy anh hai à? Gì đây? Cả K98 xài không ta? Không. Mà không thích. Không thích không xài. Thích thì xài. Trời. Chết mẹ con. Không có được đâu con trai. Cái gì vậy? Rồi. Hiểu luôn. Rồi luôn. Rồi sao? Mới vô ăn củ cải à. Mà trong khi đó mình không thích ăn củ cải chút nào. Nha, trời đêm rồi. Trời ơi là trời. Rồi quá đi mà. Phải nói cuộc đời là những niềm đau. Buồn quá các bạn ơi. Chơi với tem đi. Chứ kêu giày Nhi. Không có vậy. Không có một người nè. Không biết trong cái sự kiện này có cái gì không nhờ. Ok các bạn, bây giờ mình đang nói chuyện với bạn nha các bạn. Bây giờ mình giống như là mình chưa quay video đi, nhưng mà mình nói chuyện nó, hy vọng các bạn cho nha. Rồi ok bắt đầu. Bật lên thôi. Hello. Nó nói rần quá các bạn ơi. Ui giời, có đứa kìa. Biết rồi. Cái này bóp vui. Ok, anh thắng. Anh ra này bóp của anh ơi. Ui lừa. Quá giời. Cái gì vậy? Cái gì đây? Muốn gì? Bố mày thích gì? Gạt luôn. Hồi máu thôi. Không còn hồi máu một lát nó chết nữa. Ok các bạn, bây giờ mình hỏi nó chơi nha các bạn. Kìa, biết sao bữa hổm tao nghĩ không Kiệt? Kiệt. Ui, có nghe nói gì không vậy? Nó nghe mình nói gì luôn các bạn ơi. Quái vậy? Ở đây sao chống người quá đi mà. Chạy lên trên kia rồi. Úi giời ơi, úi giời ơi. Úi giời ơi, úi giời ơi, úi giời ơi. Ôi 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 ôi. Trời chết luôn rồi. Bạn thân của tôi ơi, cứu tôi, bạn thân tôi ơi. Úi giời ơi, rồi ơi, úi giời ơi. Rồi nó bắn. Nguyên bay luôn hả? Quá vậy, quấy vậy, bắn gì mà ghê quá đi mà. Trời. Bạn ơi, bắn gì đâu mà ghê quá đi mà. Tròn lại đấy. Gạt nó luôn đi. Game súng ngon.
chiến thắng. Nhìn mà mình nhục luôn các bạn. Hay vậy? Cái gì đây? Mua cây xì ca. Cái lộ ma ca. Bây giờ mình bắt đầu nói chuyện với nó nha. Kẹt, có nghe nói gì không? Chắc giờ tắt lo nha. Giờ nãy giờ nó ồn quá. Nó ồn quá, không nói gì được luôn. Chết cha nó rồi. Bạn thân tôi sẽ có sáng con tim ta sẽ dời. Trời đất ơi. Coi trời cái. Trời cái đã rồi. Quái dạ, sao dạo này bị bắn như một cục xít vậy? Rồi. Nhìn đồng đội bắn như một viên thần, mình bắn như một cục xít. Đậu xanh. Cày cú quá. Có nó bắn kìa các bạn. Trời. Không biết chừng nào mới đạt tới trình độ đó, trời đất ơi. Nhìn bạn mình bắn mà mình té đá trên quần. Trời, nó bắn kìa. Trời ơi. Trời ơi, nó bắn kìa, trời ơi. Ghê quá các bạn ơi. Nhìn đồng đội mình chơi mà mình không thể hiểu nó được sao. Không biết nó nói được cái từ gì nữa. Chơi quá pro luôn. Mình chơi một xít. Trời ơi. Này quá. Thắng đi. Lại là thất bại. Hơi tiếc mà không sao. Mua đủ. Trời ơi. Mua gì vậy ta? Bạn nghĩ giờ mua gì? Mua đi. Mua thêm cái này đi. Đó, vậy thôi. Đi. Quấy về mấy thanh niên này chơi bờ rộn, riêng mình mặc skin ngon mà không biết chơi. Đậu xanh. Cây cứu. Gì đây? Thằng quỷ nào vậy? Mình coi người này chơi sao nha. Nếu có hát thì mình tố đầu nó luôn. Lộn, tố cáo. Trời ơi, bắn kìa. Bắn kiểu dày ai chơi. Ai đây? Bên đội kia cày quá. Mình nghe có tiếng bước chân các bạn. Dưới sao ảnh hay gì á. Dưới sao người này hay gì nào. Cho like nữa nè. 3 like nữa. Hay giờ bắn đi. Còn chần chờ cái gì nữa. Mình nghe có tiếng đây đâu đây nè. Cầm AWN chắc cũng bắn như một vị thần quá à. Để em coi bắn làm sao. Dưới sao anh á. Trời ơi. Cây cứu. Còn trận nữa đúng không? Đúng rồi. Trận này mình dùng cây bó chắc mình chết chó của mình nha các bạn. Hay mua luôn.
kiểu gì ai mà coi trời. Bắn như shit với ai coi trời. Trời ơi là trời ơi. Anh ơi cố lên giành về một cái đội chiến thắng nữa đi. Vai cái cực. Trời đất ơi. Không mua khẩu đó đâu. Một khẩu khác. Nhục rồi. Cây cú rồi. Ai có lựu đạn đưa cho tôi đi. Để anh này cầm lựu đạn trời. Có lựu đạn không bạn của tôi? Đưa lựu đạn đi. Cứu. Cây cú rồi. Chơi đủ lựu đạn. Không chịu đâu. Chạy bó chết ơi. Cây cú á. Có hai người này rồi đấy. Ủa dạ, lội cái đầu lên chị à. Yes. Còn trận nữa à. Không, trận này trận cuối rồi, thua đối mái luôn, bắt chơi tiếp. Mà không sao chơi tiếp không được. Mua cái này nè. Cây UMB. Tìm trái bông keo nè. Cái này. Nấm luôn. Chán luôn, hết tiền rồi đó. Còn ai nữa không? Còn ai nữa, vô đây xử luôn. Một bình bố chấp hết. Mấy thanh niên kia thì chấp hết không? Ủa? Thắng rồi, trả rồi.
ai cho like coi. Vui quá. Thắng rồi. Thắng rồi anh em à. Ngon chấm. Vui quá. Thôi video mình cũng chỉ tới đây thôi. Và nếu các bạn nào thích video này hãy để lại cho mình một like, một share, một đăng ký và một chia sẻ để nhiều người biết mình hơn nha các bạn. Bây giờ thì bye bye. Bye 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 bye.